Alo, Trà Bình xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh bò xốp được làm từ gạo theo kiểu truyền thống nè. Nếu mà nhắc đến bánh bò thì các bạn đều nghĩ ngay đến cái vị béo béo, bông xốp và mình ăn vào có cái cảm giác giống như là nó nghẹn nghẹn á. Thì đây là cái món bánh bò truyền thống dân dã. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị cơm. Mình có ở đây một chén cơm. Cơm này thì mình nấu từ cái gạo xốp luôn á. Tiếp theo thì mình có 6 cái viên men cơm rượu nhỏ nhỏ vậy nè. Phần cơm các bạn nấu xong thì mình để cho nó nguội nha. Rồi bắt đầu mình sẽ đi làm cái phần men. Men này các bạn mua ở chỗ bán gạo là có bán luôn á. Men làm cơm rượu. Mỗi một cái viên nhỏ nhỏ vậy là 1 gram mình dùng 6 viên. Cà ra cho nó thật là mịn nha, để mình trộn vào cơm cho nó đều. Men mình đã cà mịn rồi, bây giờ các bạn sẽ cho vào trong cơm. Mình rải đều á, giống như là các bạn làm cơm rượu cũng vậy luôn. Còn ở đây thì mình làm bằng cái cơm nguội, còn cơm rượu thì làm bằng nếp. Rồi mình cũng trộn đều lên. Men này thì nó thơm lắm các bạn, mình làm với cơm vậy nè. Mình làm bằng cơm vậy nè, mình trộn lên nó thơm lắm. Rồi sẽ đậy kín lại và mình để yên vậy qua 3 đêm nha. Quay trở lại phần cơm, mình ủ được 3 đêm. Thì các bạn đếm sao miễn mình ủ đúng 3 đêm là được à. Thì cái phần cơm nó sẽ lên men. Lúc này các bạn nghe được giống như là cái mùi cơm rượu vậy á, thơm lắm. Bên đây thì mình có chuẩn bị 400g gạo khô. Ở đây thì mình dùng gạo Tài Nguyên. Các bạn dùng cái loại gạo khô xốp là được à. Cái mình vo rửa cho sạch, cái mình để ráo nước. Phần gạo đã ráo nước rồi sẽ cho hết vô trong cái thau để bắt đầu mình trộn với phần cơm men á. Cái phần cơm men này các bạn sẽ trộn đều lên. Thì mình ủ qua 3 đêm thì cái hạt cơm nó sẽ mềm ra. Cho hết vô trong gạo luôn nha. Gạo này thì các bạn nhớ mình để cho nó ráo nước, đừng có còn nước. Rồi cái mình cho vào mình trộn nè. Nếu mà các bạn không dùng cơm rượu bằng cơm này thì mình cũng có thể thay thế bằng cái cơm rượu nếp cũng được nữa nha. Nếu mà cơm rượu nếp thì các bạn cho trực tiếp vô, mình cũng trộn giống vậy nè. Mà mình chỉ cho là khoảng 100g thôi. Vừa cơm và vừa cái luôn. Trộn cho đều xong rồi mình sẽ đậy kín. Mình sẽ ủ tiếp nha. Để đây mình ủ qua 1 đêm tới ngày hôm sau, hoặc là các bạn ủ 12 tiếng vậy đó. Quay trở lại phần cơm thì mình ủ được 1 đêm rồi đó. Hồi hôm qua buổi tối, bây giờ đến sáng rồi, khoảng 13 tiếng đồng hồ. Các bạn sẽ trộn đều lên. Bây giờ mình thấy nó mềm hơn á, và nó cũng thơm nữa. Sẽ cho hết vô trong cối sinh tố để xay ra, để mình có được cái phần bột. Cho hết vô, xong rồi cái mình để đây. Tiếp theo mình dùng 250ml nước nha, nước lọc bình thường thôi. Và 200g đường. Phần đường này là cái mình thấy cái bánh ngon á. Cho hết phần nước đã chuẩn bị vô. Các bạn sẽ xay cho nó mịn, và mình xay ở tốc độ cao nha. Xay rồi cái mình ngừng cái mình xay tiếp. Xay đến khi nào mà mình thấy nó mịn vậy nè. Nó sẽ hơi đặc đặc á, không có quá lỏng đâu. Rồi mình sẽ lấy đường cho vô. Cho hết cái phần đường vô rồi cái tiếp tục xay cho nó mịn ra. Cho đường vô thì mình thấy nó hơi đặc á, các bạn khuấy sơ cái nè, để cho cái cối nó dễ xay. Tại vì cái phần bột này không có được lõn là cái bánh không ngon. Xay cho thật là mịn rồi sẽ cho hết ra cái thau. Mình thấy bột nó mịn và nó có bong bóng bọt á. Mịn lắm mà thơm nữa. Làm cái bánh bò này thì cực kỳ ngon, chỉ là nó hơi cực một chút xíu là nhiều cái bước để mình ủ. Đậy kín lại. Đây là cái bước ủ cuối cùng. Mình sẽ ủ từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng đồng hồ nha, đến khi mà mình thấy nó nở lên gấp đôi á. Tiếp theo mình chuẩn bị nước cốt dừa. Mình có ở đây là 150ml nước cốt dừa ép, nước cốt đặc. Thêm chút xíu muối. Rồi đi nấu cho nó sôi lên.
Để nước cốt dừa đó cho nó nguội. Bây giờ á, chuẩn bị tiếp tới cái khuôn. Khuôn này là khuôn nhôm. Các bạn thao một lớp dầu. Khuôn này á, thì mình mua ở những cái chỗ bán đồ nhựa. Khuôn nhôm làm bánh bò. Mỗi cái vậy là 50g á. Thao dầu hết rồi đi hấp nóng khuôn. Quay trở lại thao bột, mình ủ hồi nãy giờ là 2 tiếng đồng hồ thì mình thấy nó nở lên nhiều vậy nè. Cái hỗn hợp nước cốt dừa nó phải nguội thì các bạn hãy cho vô nha. Nước cốt này mình dùng nước cốt ép á, cho nên là nó đặc sệt và nó béo ngon nữa. Trộn đều lên thì cái bột của mình nó sẽ sệt chứ nó không có lỏng. Nếu mà lỏng quá là ra cái bánh nó không ngon, nó bị mềm á. Trộn thật là đều. Đó, rất là nhiều bong bóng ha. Bánh này đã sẵn sàng rồi đó. Bây giờ mình đi đổ bánh luôn là được rồi, không có cần phải chờ nha. Mình cho nước cốt dừa vô là mình đổ bánh luôn. Khuôn đã hấp nóng thì nước ở trong nồi cũng sôi sẵn. Các bạn sẽ gót bột vô. Mình gót cho nó đầy khuôn luôn. Cái bánh bò xốp á, thì nó không có nứt đâu, nó chỉ cần nở. Cho nên là các bạn gót cái khuôn tới đâu cũng được, đầy hoặc là lưng cũng được, không có sao. Mình gót hết rồi sẽ đậy kín nắp. Và nhớ là cái nắp á, các bạn phải lau hơi nước cho nó khô nha, mình mới đậy, không thôi là nó bị nhão bánh á. Và mình hấp 10 phút. Cái thao bột này thì mình có chuẩn bị thêm chút xíu màu thực phẩm nha. Nếu không thích thì các bạn bỏ qua, mình cho vào một giọt màu thôi, đừng có nhiều quá. Cũng khuấy đều lên rồi cái mình hấp. Cái khuôn kia hấp xong thì mình quay qua đây mình hấp cái khuôn này, cũng nhớ quét dầu. Bánh đã chín, mình hấp được 10 phút. Rất là thơm các bạn ơi. Nó thơm cái mùi men bánh bò nè, rồi nó thơm cái mùi nước cốt dừa nữa. Rồi sẽ lấy bánh ra. Bánh này á, thì mình chờ nguội mình mới lấy ra khỏi khuôn được. Đây mình có hấp thêm cái khuôn silicon nè. Khuôn này thì không có cần hấp nóng khuôn, cho bột vô là mình hấp chín luôn. Sau khi khuôn bánh nguội thì mình lấy ra dễ dàng lắm, nó tróc lóc à. Cầm lên nó cảm giác nó nhẹ tay. Sẽ lấy ra hết những cái khuôn bánh này luôn. Bánh này á, thì các bạn á, làm nó hơi lâu chút nhưng mà mình ăn ngon lắm. Mình để sang ngày bánh vẫn xốp mềm, không có bị cứng giống như là mình làm bột đóng gói. Cầm lên giống như các bạn đang cầm cái bông mút vậy. Nó nhẹ mà nó mềm nữa. Nó xốp cái tay lắm. Bên trong xốp và có cái độ dai chứ không phải xốp mà cái kiểu bở ha. Mình làm bằng gạo á, thì nó dai mà nó ăn vào nó mềm. Có độ ngọt thì mình làm rất là vừa, không có bị quá gắt ha. Mà đặc biệt ăn vào á, nó béo nước cốt dừa lắm. Nếu mà không thích nước cốt dừa thì các bạn thay bằng sữa tươi không đường cũng được, nhưng mà phải nấu cho nó sôi lên nha. Rồi mình hãy cho vào trong bột. Và khi cho vào á, là mình hấp bánh ngay, không có cần để lâu. Những cái bánh bò truyền thống vừa ngon vừa dễ, làm ngay tại nhà. Và cái công thức này các bạn cũng có thể làm để bán luôn. Đến đây á, thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video trong kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.